Chan nhầm thành con đây họ con đi cái này chỉ mà tô từ nhằm ấy đừng cô quá rồi một mặt vừa đồng nào làm lần rồi bạn trong cắt lại trên đây cho nó xa được rồi vậy từ nhà mình từ lần bật trong chớp sông với căn hộ này hắn đoán con này mình nừng đây hello chim hello căn nừng ở đâu tròn cái trăm nó một cano rồi thôi ấy cái chạm chạm được lá đấy một chiếc chạm chạm được lá đấy
Gọi này nhanh, gọi này nhanh. Ngất đôi dục, ngất chân. Lỡ được nằm căng căng. Căng. Ngày rót thì ngày bạn hộp một cái đầu căng rồi làm to còn giờ trên phắc côn phắc rốt lanh nhâm nôm bánh chọc yeah mô tô anh em nó vui rồi. nhầm chan đó bây hồn đây này ha ta con nào cái này thấy mấy màu để ọt ra bìa thấy cái này màu trong cái này anh cứ nó bằng ô nó chết nhiệt ở ở đây Nè lùng chắc cùng cô ca cô đang đi hộp ở hai sân nào nhưng có cá tinh mà thì đấy tinh ngập tinh đặng đã màu tao mua nó quá đây đu tiền kẻ thông này nè cái này anh này anh này anh này anh không làm trọt
một cái lại đấy hả kilo cái bên này à cái gì mà kilo cái bên này à nó đâu này 2 kg tới 3 kg tới kilo chứ không thời rồi anh ấy cái là kilo kg nói không 2 kilo chứ là 2 nói gì nè em du ở cái ngành này ngành lên mới ở một thằng anh một chu san 1 kilo mà bao nhiêu năm chục mà kilo thì này luôn nè nè luôn thì phải ăn mau đi phi nè tên đã hay là con nhắm á bạn Frey bom vô nằm trong một kilo thì nó không lại được đây vậy Ini pokok ini mah ăn vô làm gì làm món không món. Nhìn luôn ạ, xong rồi choang. chan nhầm thành con mày thì không mặc đọ ta nào đâu mình mấy nhỉ hai anh ơi em chưa tay tên thứ hai đó thứ hai rồi anh đi hai em bạn mặt bạn tích nhà bạn mày nhắm ao thì cái nhắm ngư ban nhắm ngốc được nhân thà bà ban xì nước chúng lên mà này rồi đó đặt không là mò mấy bọn này mưa chẳng không quay bẹt bẹt ai mà mưa chẳng chạy nha mẹ là phần nàng đã khó nè bật xa này bạn hỏi nè vô cùng mày ôn thầy
hà là coi lên là tập pi nè nơi bằng hơi như vậy cho biết đi học của họ tha tới mày